ô là ô dù nhá. Mày cẩn thận tao ấy, đâm sau lưng, đừng đâm trước mặt. Niềm đam mê lớn nhất của anh thì chắc là sự nghiệp của mẹ. Ok. Ok, xin Chào chào tất tất cả cả mọi mọi người. người. Mọi người đã đến với một cái podcast DJS Can Survive của Media Club. Và hôm nay là số đầu tiên của podcast này. Và bọn mình sẽ hiện tại khách mời vẫn chưa tới. Thì bọn mình sẽ giới thiệu trước. Đây là một cái podcast được lập ra của các bạn học sinh DJS, hướng tới đối tượng là các cá nhân có tầm ảnh hưởng, hoặc thậm chí là những các bạn học sinh, những cái người rất là gần gũi với chúng mình ở trong cái trường. Và thông qua podcast này chúng mình cũng muốn tìm hiểu sâu, cũng như là đào thêm sâu về cuộc sống của mọi người trong trường, cũng như là một số cái câu chuyện vui trong đời sống. Thì các bạn cũng đón xem nhé. Tao bảo bạn đến lâu rồi ạ? Như Khánh quay lâu á. Yeah. Đây chính là vị khách mời đặc biệt của chúng ta ngày hôm nay. Bạn có thể giới thiệu cho tất cả mọi người ở đây, tất cả quý khán giả đang ngồi sau cái máy quay này biết bạn là ai, bạn tên gì, bạn học lớp nào, Bạn cung nào? bạn cung nào, bạn giới thiệu bản thân bạn nhé. Xin chào tất cả mọi người đã đến với chương trình của Khánh và Khuê ngày hôm nay. Và trước khi vào chương trình thì tôi có một món quà nho nhỏ tặng cho hai bạn ạ. Hai bạn nhắm mắt là mình có món quà nho nhỏ. Có quà rồi. Ok, giữ vào. Ok. Mọi người giơ tay ra được không ạ? Nhắm miệng. Mọi người đoán biết đây là gì không ạ? Bạn tặng tôi nho khô ở cái gì Đây đấy? là phân chuột đấy. Ok. Vâng, thì mình là Nguyễn Hoàng Nam Anh, hiện đang học lớp 13 nha tại DGS. Và một câu hỏi mà chắc cung của mình xin tháng 2, chắc cung của mình là cung sư tử. Ok, thì rất là cảm ơn Nam Anh đã dành thời gian để tham gia cái chương trình ngày hôm nay của Media Club. Thì để khởi động, để bắt đầu chương trình thì chúng ta xin phổ biến một cái luật của cái podcast ngày hôm nay, đó chính là chúng ta sẽ không được phép sử dụng tiếng Anh. Được chưa? Và nếu mà chúng ta sử dụng một từ tiếng Anh thì cái hình phạt chúng ta sẽ trúng đẩy. Ở đây thì MC này có vẻ là không được khỏe cho lắm, thì tôi sẽ thay thế cho MC này để bắt tiếng Anh. Thì tôi sẽ nói, thì tôi sẽ phải chống đẩy, được chưa? Thì chơi bắt đầu gì nhé? Ok. Bạn lỗi một lần thì sẽ là 2 cây chống đẩy. Bạn lỗi Ok. 2 lần thì sẽ là 4 cây chống đẩy. Và bạn lỗi Ok. 3 lần thì sẽ là 8 cái. Ok ạ. Chống đẩy. Ok là tiếng Anh. Hả? Ok cũng là một từ tiếng Anh, mời bạn ra chống đẩy. Sao chơi thế? Phải chơi thế chứ. Ô là gì? Ô là ô dù nhá. Ok. Kê là gì? Kê là cái quả này. Ok. Em buồn tuôn lên nào, nhanh lên, chống lại đi, nhanh lên. Thôi chống chung là tiền. Chưa. Chưa quên. Một, Ok. hai. Có sở chất có hai ạ. Vâng. Một. Rồi. Được rồi. Đó, đấy chúng ta sẽ cùng vào ngay với cái talk show của chúng ta ngày hôm nay. Chúng ta cùng đi tìm hiểu nhân vật Nguyễn Hoàng Nam Anh của chúng ta. Yeah. Gọi vào mỗi đêm anh không kiên sầu để đi đón em đưa em ven hồ, chỉ nói câu chuyện mà một mình anh nghe. Go crazy. I can't fuck with you cause you motherfucking fugazi. Oh, you heard my last shit, that bitch went crazy. Go listen to that shit right now. Ok thì đầu tiên em xin lỗi, em lỡ nói. Đầu tiên thì Em cứ hỏi tiếp đi. là anh Nam Anh học nhảy từ đâu mà rất là đẹp, tại vì em đã chứng kiến anh Nam Anh ở trên những chương trình ví dụ như là ngày chi anh thầy cô hay luyện từng một, thì em thấy anh nhảy rất là đẹp. Thì anh học nhảy từ năm lớp 4 cùng với một số bạn hiện tại cũng đang học ở DGS ấy. Thì có bạn Phạm Gia Bảo này. Bạn ấy bây giờ tuy không nhảy nữa nhưng ngày trước bạn ấy nhảy rất là đẹp nhá. Mọi người có thể, nếu mà muốn xem bạn ấy nhảy thì mình có thể đi em mình sẽ xin cái clip. Nhưng mà đầu tiên thì mình đến với cái môn popping hay là cái môn giật ngược ấy. Đấy, cái môn đấy nó khá là thú vị, tại vì thường là các bạn phải co giật liên tục thì mới nhảy có thể đẹp được. Sau đó thì sau khi co giật được khoảng 2 năm thì tôi quyết định chuyển sang cái môn hip hop, tại vì tôi nghĩ là cái môn đấy dễ nhảy hơn. Và sau từ lớp 6 đến bây giờ thì mình đã theo đuổi môn hip hop và cũng tham gia một cái số cái chương trình của trường ạ. Co giật nhiều quá khiến bạn gặp vấn đề về sức khỏe không? Không. Khá co khỏe.
Ok, Vậy ok, thì rất là tuyệt vời. có niềm đam mê nào đã giúp anh có thể tham gia nhảy nhiều như vậy không? Niềm đam mê lớn nhất của anh thì chắc là sức ép của mẹ. Mẹ anh thì rất thích nhảy, nhưng mà mẹ anh do mẹ anh đã lớn tuổi và có thể là thân thể đã không thể nhảy được như thế, nên là mẹ anh đã truyền cái đam mê về cho anh để anh nhảy với mẹ. Thì Đây, đó là đây là một cái câu chuyện muôn thuở nha các bạn. Cảm động ghê. Tất cả chúng ta thì ai cũng bắt đầu từ bố mẹ thôi. Bố mẹ thúc giục chúng ta đi học. Cũng như tôi, ngày xưa bố mẹ bắt tôi đi học toán, nhưng mà sau này tôi học chuyên Anh. Thế thì Nam Anh cho tôi hỏi là cái việc nhảy đấy thì bạn cân bằng giữa cái việc nhảy và cái việc học hành ở trường như nào? Tại vì chúng ta biết là bây giờ thì học sinh học rất là nhiều, nhất là cái thế hệ Gen Z chúng ta thì dành thời gian nhiều cho cái việc học tập này. Cũng không thể mà ai cũng có thể dành thời gian cho những cái sở thích riêng của bản thân nhiều. Thì đối với riêng bản thân Nam Anh thì Nam Anh cân bằng cái việc học và cái việc nhảy như nào? thì đối với mình thì nhảy chỉ là một cái hành động, một cái việc giải trí thôi. Thì tất nhiên là sau khi một thời gian học thì mình cũng sẽ phải có giải trí, đúng không ạ? Thì chính vì vậy mình thay vì mình đâm đầu vào game như một số bạn ở trường mình quyết định đâm đầu vào nhảy. Chính vì vậy là mình cũng có thể giải tỏa được một ít những cái áp lực học hành, và cùng với đó là cũng có thể cân bằng lại cuộc sống của mình. Có thể thấy là đấy là một phần khá là quan trọng trong cuộc sống, đúng không? Vâng, đúng rồi. Thì như em được biết là anh Nam Anh tham gia khá là nhiều những chương trình, ví dụ như là chương trình đêm. Thì khi mà lên sân khấu của những cái chương trình như vậy thì anh có cảm thấy run sợ hoặc là lo lắng không? Thì trước khi cái chương trình này diễn ra thì cũng đã có những cái lần tập duyệt đã kéo dài khoảng 2 tháng. Thì những lần tập duyệt đấy thì sau khi nhiều lần tập thì nó cũng đã nhuần nhuyễn rồi, nhưng mà cuối cùng thì đến cái ngày diễn ấy thì tất nhiên là vẫn phải có một chút run sợ này, một chút lo lắng liệu khán giả có nhìn mình có khó chịu với mình không. Thì nói chung là nó cũng có run một chút, nhưng mà cuối cùng thì kể cả như nào đi nữa thì nó cũng là một cái trải nghiệm rất là đáng nhớ. Vui là chính, đúng không? Cái quan trọng là thể hiện bản thân mình, thể hiện ra bạn là ai trên sân khấu này. Theo như một số nhưng mà host để ý ấy, thì Thứ sáu theo nhưng mà host để ý thì lại 32 cái rồi anh. Lại một lần đổi từ. thôi chúng ta ngược lại số 4 đi. 4 nhá. Dạ. 2 và 2. 4. Wow. Đúng rồi. Giỏi quá. Các bạn, tôi bị tiền đình các bạn thông cảm. Ok thì theo tôi để ý ấy, thì Nam Anh là một người còn rất là hay chơi thể thao nữa. Và Nam Anh được biết đến trong trường là một người chơi bóng rổ rất là hay, mọi người ơi, chơi cực kỳ hay. Bạn nào chưa xem thì lên YouTube. Không, tên riêng. Các bạn lên nền tảng xem clip trực tuyến để có thể xem Nam Anh chơi, được chưa ạ? Và Nam Anh này, chơi bóng rổ nhiều nó có giúp cho Nam Anh phát triển chiều cao hay là gì không? Thấy là Nam Anh chơi bóng rổ nhiều nhưng mà bạn cao gần bằng tôi ấy. Cho nên bạn thấy là bóng rổ với chiều cao mọi người nói là đi đôi ấy, nhưng mà có vẻ nó đi hai hướng hơi ngược chiều. Thì tôi nghĩ chiều cao nó không liên quan đến bóng rổ lắm, nó rất là chỉ thiếu là do gen. Mẹ tôi cao 1m52, bố tôi cao 1m61. Cộng lại chia đôi đáng là tôi còn chưa cao được đến 1m6 cơ. Nhưng mà bây giờ tôi lại gần 1m7, tôi cũng thấy khá là tự hào vì cái gen mình nó hơi trội lên. Vỗ tay cho Nam Anh ạ. Nhưng mà nếu như mà các bạn khán giả theo dõi cái thời gian vừa qua thì Nam Anh có tham gia rất là nhiều các cái giải phong trào, cũng như các cái giải bóng rổ thành phố, như là giải học sinh này và giải VSBL. Thì cá nhân Nam Anh cảm thấy thế nào khi mà được góp mặt vào trong cái cuộc thi như thế? Tất nhiên là cũng có tự hào, nhưng mà năm nay là tại vì thi quá nhiều nên mình cũng phải bớt bóng rổ đi rất nhiều. Và chủ yếu là mình sẽ chỉ tập trung vào thi thể thao vào những cái kỳ hè thôi. Còn vào trong năm học thì mình cũng sẽ bỏ bớt đi những cái kỳ thi bóng rổ và thay vào đó là cái ngày kể đêm. Bạn có cảm thấy như là nó trống vắng hơn khi mà phải bỏ đi một môn mà có vẻ như là bạn rất là yêu thích? Có chứ. Tôi nhiều lúc ở nhà tôi suýt phát khóc vì nhớ bóng rổ luôn. Tôi cũng buồn chứ. Thì có một cái câu hỏi tiếp theo đó là như này. Như các bạn thì biết là Nam Anh này là một người mà chơi bóng rổ, chơi thể thao giỏi này, một người rất là nổi bật về khoản học tập này, và cũng một người rất là tài năng nữa. Thế thì cho tớ hỏi là ở trường ấy, Nam Anh có được nhiều người chú ý không? Nam Anh có được nhiều bạn yêu thích ở trường không? Tại vì tớ nghe thấy là Nam Anh đi ở đâu ở trường là mọi người vẫy tay cho Nam Anh rất là nhiều. Nam Anh suy nghĩ như nào về cái việc được để ý ở trường như thế? Thì
những cái thứ mà hai bạn đang nói ấy, thì nó nằm ngoài cái cộng đồng sinh hoạt của tôi. Tại vì trong cộng đồng sinh hoạt của tôi ấy thì tôi là một con người tôi bị trêu ghẹo này, tôi thường là con người bị bắt nạt. Và kể tên rõ ra thì chính là Đăng Minh. Đăng Minh ơi, bạn xem video này không thì Cẩn thận nào ấy. Anh Đăng Minh và anh trầm lặng hay đi với chị Gia Linh hay đúng không ạ? Anh không chồng đâu. Anh ấy nổi tiếng là tại vì anh ấy hay tập tạ. Và thường thì anh ấy dùng cái sự cơ bắp của mình, anh ấy dùng vào những cái việc xấu, ví dụ như là bắt nạt bạn đề này. Anh ấy có thể hay tập mấy cái trò mà anh biết là đấm bốc nhưng mà kiểu đấm không khí ấy, thì tay to thì nó sẽ không đấm chuẩn, thế là anh ấy thường đấm thì thoảng đấm trượt vào mặt anh và anh thấy khó chịu. Anh ấy không biết thế. ok thì Anh ấy chống đẩy. Anh giới thiệu mẫu đi để giới thiệu đi. Bây giờ chương trình của mình có một cái truyền thống dành cho những khách mời, đó chính là bạn sẽ chia sẻ cho chúng tôi những cái lời khuyên mà bạn muốn về cách sống, thì sau đấy bạn có thể rời đi hoặc không thì bạn sẽ ở lại mãi mãi. thì tất nhiên là đối với nếu mà muốn đối xử với mọi người để mọi người có thể tôn trọng mình ấy, thì chúng ta không nên đối xử với họ một cách thiếu tôn trọng này. Nếu giả sử chúng ta muốn đâm ấy, chúng ta phải đâm sau lưng, đừng đâm trước mặt. Đâm trước mặt là các bạn sẽ ghét các bạn, còn đâm sau lưng thì không ai biết mà ghét cả, đúng không ạ? Lỡ mà cái lời đâm sau lưng đã đến tai được cái người mà bạn muốn đâm thì điều gì sẽ xảy ra? Vâng, thì đó là những cái lời khuyên của tôi dành cho tất cả những người đang xem ở đây. Tôi mong là vẫn nhiều người xem, nhiều người có thể nghe cái gì tôi nói, được đánh giá tôi về cái buổi chương trình này. Chắc chắn rồi, tất cả những cái thông điệp mà Nam Anh muốn truyền tải thì chắc chắn là nó sẽ đến tay của gọi là CDS sớm thôi. Và cái chương trình của chúng ta thì tới đây cũng là hết rồi, và chúng ta sẽ wrap up tại đây. Tôi sẽ không chống đẩy nữa tại vì đã kết thúc chương trình rồi. Bro, tao nói lời khuyên linh tinh mà, anh em đừng có lấy thật. Trời ơi, còn lịch sử Ôi sao mãi lại mãi cảm theo thấy mày. Cái gì cơ? Ít ở trường Harvard. Chết.